Oh, good. We haven't missed the sorting ceremony. I'm no expert, but that seems more appropriate. Now, I need to study this locket as soon as I can, but first I must contact the Ministry. They need to know what happened to George and be warned of Ranrock. For the moment, I ask that you keep all that's happened this evening between you and me. Of course, sir. Thank you. Ready for the sorting ceremony? Phineas, Nigellus, Black. Prepare yourself to meet the headmaster. Fig, nice of you to join us. The sorting ceremony's over. There were complications. Complications? It seems the goblin problem has... Enough! Goblins. I've no time for rumors, Fig, and I'm rapidly losing whatever patience I had left. If you're lucky, we might still be able to get you sorted this evening. I'll be in touch. Professor Weasley, we've one more to be sorted. Welcome. You're just in time. Have a seat. Ah, yes. A bit older than the others, aren't you? You come here with preferences and preconceptions. Certain expectations. I'm looking forward to meeting my professors and learning all I can at Hogwarts. Indeed. Hogwarts has much to offer a dedicated student. And what you learn in class will prepare you for challenges outside the classroom as well. I wonder... I detect something in you. A certain sense of... what is it? A sense of adventure? I like to think that I'm not afraid of anything. Oh, but you're brave at heart. Exceptionally daring. Undaunted by the unknown. Willing to forge ahead alone when you must. Perhaps you belong in Gryffindor. And your loyalty to a friend delayed your arrival here this evening. Better be Hufflepuff! Oh, and one more thing. Due to the unfortunate injury on the pitch in last spring's final, this year's Quidditch season has been cancelled. Enough! It's not as though I've banned flying altogether, but don't tempt me. You are here to focus on your academic futures. I'm sure you will have plenty to do before classes begin tomorrow. I said, I'm sure you all have plenty to do before classes begin tomorrow.
quite an entrance. It's lovely to meet you. Professor Weasley, would you be so kind as to show our new student to their common room? I shall see to it, sir. As I was saying, I'm Professor Weasley. Pleased to meet you. Nice to meet you as well, Professor. As Deputy Headmistress, it is my distinct honor to show you to your common room. Right this way. It's quite uncommon for a student to begin as a fifth year. Might be a bit of work, but I'm sure that's never stopped you before. It hasn't, Professor. Now, here we are at the entrance to the Hufflepuff Common Room. This is the entrance? Indeed. I will explain what to do, but I hesitate to do it myself as one errant knock leads to being doused in vinegar. Most unpleasant. You must tap the barrel, 2 from the bottom, middle of the second row, in the rhythm of Helga Hufflepuff. Well done. Now go on in and get some sleep. You have a big day ahead of you tomorrow. I shall be back in the morning to collect you for your first class. Thank you, Professor Weasley. You're welcome. I hope you enjoy your first night at Hogwarts. Sleep well. Nhà Hogwarts là anh làm bài test trên web. Xong rồi giờ anh chọn cái phim bây giờ mình to. Còn hồi sáng anh chọn là random thì nó vô nhà Ravenclaw. Án nhà chung của tụi này giống Hobbit quá. Looks like everyone's gone. Better head to the common room. Phòng là mỗi đứa một cái giường riêng. Gương phản chiếu ngược. Lumos. Revelio. Nhà chung của tụi này giống như ở trong thân cây vậy trời. I suppose some introductions are in order. Lenora Everlay. Oh, hello. She's awfully regal, isn't she? Is that your owl? I don't know who she is. Likely one of the Hufflepuffs around here. Owls choose their own company anyway. Wait, you're the new 5th year. Quite the dramatic entrance you made. Can't imagine wanting to call attention to yourself, especially since everyone will be watching to see how much you already know. I am a bit concerned. I have a lot of catching up to do. Indeed. 4 years of schoolwork is a bit... being that far behind. I'd feel so... inadequate. Of course, presumably, as a hard-working Hufflepuff, you'll prove yourself in no time. I'm hard-working too, as you might suspect. But sometimes I think I should have been a Ravenclaw. I've rather a searing wit. At least people have always told me so. I'm Lenora, by the way. Lenora Everly. Well, mustn't keep you. You've such a lot to do. Do you really think you should have been in Ravenclaw? Well, my brothers were. They both work in the ministry now. I suppose you could say that wit runs in the family. My aunt was a Gryffindor, though, and I've always had plenty in common with her. Determination, valor, daring. The old sorting hat was spoiled for choice with me. It was nice meeting you, Lenora. Of course. Adieu.
Arthur's got you. You don't need to be It's all right. frightened, little cat. Arthur lum lai. I can't quite reach. Come on, you went that way. Hope they can catch him. Big castle for a student to get lost in, let alone a cat. I'm sure you'll find your way all right. I mean, it can be a bit overwhelming at first. I still get lost sometimes. Welcome to Hufflepuff, by the way. Really glad to have you in our house. I'm Arthur. Thank you. Nice to meet you. Was that your cat? No, one of the first years, I think. Don't have any pets of my own, unfortunately. My mother doesn't think too highly of them, especially magical ones. Your mother's right. Magical beasts are more trouble than they're worth. I think they can help us as long as we help them. They just take some getting used to. You'll have to get used to them. Otherwise, you'll have a time of it in Beasts with Professor Howin. Anyway, I better go make sure the first years caught that cat. Don't want them to be late on their first day. Have you ever had a pet, Arthur? No. My mother's a muggle, and as soon as the puffskein that my dad brought home stuck its tongue up her nose, it went right back to the shop. Nice meeting you, Arthur. And good luck finding that cat. Thank you. Try not to get lost in the castle yourself. Revelio. Surely it's about cleverness? Or well? I'm convinced that Vince called on me in class the other day just... Oh, Uncle, this doesn't sound like you. Something's wrong. Oh, hello there. You're the new Hufflepuff, yes? I'm Adelaide. Pleasure to meet you. Nice to meet you too. Is everything all right? Oh, yes. I'm just a bit distracted. Letter from my uncle. So tell me, I've been hearing all sorts of rumors. Were you really nearly gobbled up by a dragon? N bên này, N bên này. Cũng không phải. Dời nguyên cái đống này qua đây. Cái này, hai cái đống này qua đây. Sao cách là ALT? Ủa? Đâu? ALT luôn. Kiếm ra trò này vậy? Chung. Ngồi sắp đồ luôn quá Cái trời. này không đúng nè, cái gạch gạch này không đúng nè. Cộng bằng không đúng nè. Cái này ở đây. Cái này trừ trừ, cộng bằng nằm ở đây. Chán á. If you don't mind, I'd prefer to just forget about it. Oh dear, it must have been bad. I mean, of course it was. I know I would have been terrified. Sorry. Well, anyway, I imagine you have lots to do. I hope you have a wonderful first day. Are you sure everything is all right with your uncle? Oh, yes. He travels for work, always busy. I'm sure he just wrote it in a rush. Nothing to worry about. Okay. Thank you, Adelaide. Be seeing you. Of course. And good luck. Is the new Hufflepuff out of bed yet? Professor Weasley's waiting for them outside the common room. Revelio. Hao chết. Không tương tác được. Bánh. Đây gọi là bánh trứng đó. Ủa gì đây? Lumos. Revelio. Đây, đúng là trường đó rồi. Đi lên cầu thang mà nó cho mình lên tự động, nó biến thành cầu trụ trường mình xuống. Professor Howard was carrying some pearl dust the other day. Obviously, a love potion.
uống không vậy? Good morning. I trust you're ready for your first day at Hogwarts. I've been dreaming of this day for a long time. Can't believe I'm here. Well, you are here. Make the most of it. You only have one first day at Hogwarts. Now, in light of your unique situation, joining us as a fifth year, you'll need to catch up with your classmates and not fall behind. Especially as you'll be expected to complete your OWLs at the end of the year. OWLs? Owls? Yes, your ordinary wizarding level exams. They will determine what type of career you can have when you leave here. After much discussion with the headmaster and the Department of Magical Education at the Ministry, we've devised something extraordinary to ensure your success. Sắp kìa. Here you are. What is it? It is a wizard's field guide. It will help you to keep track of what you are learning so that you master all that's expected of a fifth year. You would be wise to take full advantage of this exceptionally valuable resource. Thank you, Professor, but what do you mean it will keep track of what I'm learning? Perhaps seeing it in action will answer any questions you may have. Walk with me and we shall put it to the test. This way. The guide will give you opportunities to practice your magic and educate yourself about wizarding lore. I certainly would have appreciated something like the field guide when I was a student. Using the guide will also train you to be alert to your surroundings. Do keep up. Simply cast Revelio on it, and we'll see what the guide says. Revelio. How sad, simple, rumor to concern some Heka, is a big book from a collection of Hogwarts student favorites received over the century. Đồ ăn Dirigo Plum Online and Secret Trường trong công thức. Challenge. Clever, isn't it? Keep your eyes open for more opportunities like that, inside and outside of the castle. Phép nè. Arresto Momentum, Glacier, Levioso, Transformation, Asio, Debuso, Descendo, Giảm choáng, Flipendo, lơ lửng, Confringo, nổ, Diffindo, gió hả? Chém, Expelliarmus, Expelliarmus, tước khí, Bombada, Incendio, Disillusionment, tàng hình, Lumos, Reparo, sửa đường, sửa cầu. Tại sao phải sửa cầu khi chúng ta có thể bay?
Wingardium Leviosa. À, dịch chuyển luôn, chứ không chỉ là lơ lửng thôi. Conjuring. Xây nhà. Answering bell. Phải có thay đổi ngoại thất. Thay đổi ngoại thất bằng cách là xài phép nha. Biến lớn biến nhỏ, thay đổi ngoại hình hay thay đổi màu. Evanescence. Giấu đồ. Và phép mạnh nhất game Avada Kedavra. Lời nguyền chết chóc. Crucio. Lời nguyền tra tấn. Imperial. 4, 5, 20. 23 phép. Và những cái phép phụ. Basic card là chữ bình thường nè. Revelio là để soi đường nè. Protego dựng khiên. Turbefy để choáng. Asian Magic Roll ném, dùng Z để ném đồ vô đầu vậy đó. Asian Magic ấn S để cast cái gì đó. Cast giống như Finite vậy. Alohomora cậy cửa. Phép lóc bích. Petrificus Tolatus. À, phép hóa đá. Ah, good timing. Perfect opportunity to show you how to use blue flames to get around a bit quicker. Your field guide contains a map of the castle. Open it up and find Central Hall. Mở lửa đi tele à. Fast travel. Chia làm hai khu vực chính. Bên trái là khu vực học sinh và sinh giáo sư sống. Có cả nhà trong đó và phòng chung. Và cả đại sảnh Great Hall. Đây, The Red Hall. The Red Hall có 3 điểm này. The right side of the map. Academic Point of Interest including Astronomy Tower, thư viện với lại greenhouse, nhà xanh, nhà cây, thư viện với lại tháp gì đó. Đây. Unlock the Central Hall. Tele. Cái game này mà đi khám phá khám chừng nào hết nha. And here we are. Quite the time saver. These stairs lead directly to Central Hall. You can get almost anywhere in the castle quickly from Central Hall. Đi bước cứ đầu từ sảnh chính. Always something happening here. It's the heart of the hive. Our King's Cross station, so to speak. It's good black children are too young. That should be all for now. You'll be expected to attend both Charms and Defense Against the Dark Arts classes today. And I'd like to be sure you get to Hogsmeade as soon as possible to replace the supplies you lost on the way here. Can you tell me more about the Defense Against the Dark Arts class? Defense Against the Dark Arts, as the name implies, focuses on how to defend oneself against the evils that lurk beyond these walls. A mastery of Defense Against the Dark Arts is required for those who aspire to become auras. Fortunately, we are lucky to have the ever-gifted Professor Hecat in charge of our students' education in that regard. Thank you, Professor Weasley. A lot to absorb on your first day, and you have much to learn. Happily, your professors have agreed to create additional assignments for you outside of class. You'll be up to speed in no time. Judging by your adept use of Revelio earlier, I'd say Professor Fig succeeded in at least showing you the basics. He did, Professor. He's been terribly vague as to the events preceding your arrival, specifically about what happened after that awful dragon attack.
My suspicion is that there's more to the story than a search for belongings and an extended trip up to the castle. We did take a bit of a detour on the way here. Ended up exploring some ruins and... I shouldn't say more. Exploring ruins? Well, I presume Professor Fig has his reasons for keeping the details to himself for now. Speak of the devil, Professor Fig. Your ears must have been burning. Oh? Yes. You seem to have provided our new fifth year with a solid foundation in the basics of spellcasting. Ah, I'm afraid I can't take all the credit there, Professor. They've a rare aptitude for magic, it seems. Well, I'm just glad you both arrived in one piece. Perfectly good boats and carriages to Hogwarts, and you chose to fly in the path of a dragon. I wouldn't say I chose the dragon's path, Professor. Rather unfortunately, it would seem that it chose us. Very well. Enough chit-chat. I need to get to class myself. Might I rely on you, Professor Fig, to explain the details of the field guide's map? Of course. Thank you. Good luck today. And remember to use your field guide. It will be invaluable to you. And invaluable to me, as I'll be using it to keep up to date on your progress. Yes, Professor. Come and find me in my classroom after you've attended both classes today, and I'll explain more about those assignments I mentioned. And we'll see if we can't get you to Hogsmeade for those supplies. It's good to see you, Professor. And you. I was hoping our paths would cross today, before you immersed yourself in studies. Did I hear you and Professor Weasley talking about exploring ruins? She caught me off guard. I didn't tell her anything else about our travels here. I will say, I think she suspects we're not being entirely forthcoming. Yes, well, Professor Weasley is a brilliant and astute witch. It was right to keep the details to yourself for now. We don't know where this path we've embarked upon will lead. It may require a bit more flexibility with your time than she would approve of. And she may feel obliged to share details with the headmaster that would be better left between us. Understood, Professor. Good. Now, as capable as you are, I believe the ability you possess obliges you to be well-trained. Happily, you have the benefit of an exceptionally skilled team of witches and wizards to guide you. Speaking of guides, and so that I may avoid another not-so-subtle reproof from Professor Weasley, why don't I show you the clever enchantment we included in the field guide's map? Unfold it and have a look. Defend. Vết là lock by spell, hoặc là do level chưa đủ, làm nhiệm vụ khác các kiểu. Phép mới sẽ được học khi mà hoàn thành những cái achievement điều kiện hoặc là phần thưởng của nhiệm vụ. Check the West Village phải. Lớp học quyến rũ hay là lớp học bóng tối. Nếu mà học lớp học nghệ thuật bóng tối thì sẽ là được học phép Levioso, còn lớp học này thì sẽ được Axio. The map is enchanted to help you find your way. This will be incredibly helpful. Thank you. Now, sounds like you've quite a day ahead, what with classes and a trip to Hogsmeade for supplies, including your own wand. You'll enjoy Mr. Ollivander. He's an exceptional craftsman and a good friend. I shall reach out when I have more information about our mysterious locket. For now, focus on your classes and pay attention. More than your owls may hinge on the magic you are able to master within these walls.
Revelio. Revelio. Cái trường này mày đi khám phá rồi, bao giờ cho hết. Off on another adventure, are we? Angelica or 3? Revelio. Chứ nó đúng kiểu là nó cho mình tự do đi luôn. Lớp học chế độc nè, chế dược nè. Tự mình tới đây gặp giáo sư cũng được nè. Mà không nói chuyện được. Huy hiệu của giáo sư Sáp. Revelio. Đó là mỗi người chơi game này 30 giờ thôi. Revelio. Level 1 lock. Đó, chưa gì mà có phải có phép pick lock level 1 thì mới được đi qua đó. What are you up to now? Đi đường dưới cũng được, đi đường trên cũng được. Đấy, nhìn là biết mấy cái xí ngầu đó sẽ có gì có giải đố để mở được cái kiểu đó. Chỉ biết là bao nhiêu điểm để mình đi thôi. Cái này là thư viện. Nó bụi cái gì? Bây giờ cho hết chưa? Revelio. Lắp luôn. Chẳng có rương luôn. Revelio. Đi tới mình sẽ thấy cái sớ nó ẩn ẩn hiện hiện. Tới đó mình chỉ cần xài phép Revelio là mình collect. Revelio. Lumos. Revelio. Revelio. Lumos.
chanh xong tìm con bướm. Potato. Lumos. Revelio. Ở đó bấm ở đây luôn, thì ở đây chỉ có thể là trong này. Đó, tự bấm một. Ở đây thì nó làm kia. Ha. Revelio. Lumos. Ugh, what am I missing? Hello, Lenora. What are you looking at? Everyone thinks I'm utterly balmy. Samantha thinks I'm potty. But it's this painting. I never noticed it before. If I know Hogwarts, and I do, an empty frame doesn't appear for no reason. There's something more to this. If I have the time, I may look. Could be intriguing. I've been racking my brains long enough. I hope you'll have better luck than I have. Do come and find me if you stumble on something. That spot must be a clue. I should look around in case it's nearby. Nó thấy cái điểm đó, nó nằm ở bên dưới của bức tranh. Ở cái chỉ của mình. Đúng rồi. This looks like the location from the painting. What could be so special about it? Let's get you back to your frame, little moth. The moth stopped. Perhaps I need to keep casting Lumos on it. Lumos. I knew there was a connection. I should tell Lenora that I solved the puzzle of that empty frame. 3/8. What was that for? À, chúng ta mấy con cá lắc thì ra. À, Lenora. Lenora, I solved the mystery of that painting. You did? How? I found the location depicted in the painting, and then I cast Lumos to guide a moth back to the frame. All very logical, I suppose. Pity I was so close to solving it. You have a knack for solving riddles. Natty's good at that too. So is Amit, although he does tend to over-explain. Well, I'm glad someone figured it out. The moth! I should have seen that. Revelio. Lumos. Still have a bump on my head from herbology last week. The cotton fell out of my ear during a mandrake lesson. I came to with my head in an upturned plant pot. Tiếp tục khám phá thôi. Revelio. Lumos. Biết né chứ hả? Revelio. Phải chơi anh mày ở đây. Lumos. Hogwarts level 1. Revelio. Dạ, ra ngoài nó rồi.
Lớp học thực vật. Này là nãy mình thấy được lớp độc dược rồi nè. Đây là lớp thực vật nè. Revelio. Tiếng kẽn. Tiền ở trên, kẽn ở dưới. Chiếc Rico Plum. Là trái này hả? Revelio. Tụi nó giấu gì vậy? Con bò. Miếng gà trình dẻ, anh thấy nó thà đi hả? Không thấy, nhưng mà đồ ăn thì chỉ có con bò thôi. Nè, chỉ có con bò thôi, hữu bạn. Chừng nào mà dán với lại thằng lằn rồi thì mới là con muôn. Khô nó mới ăn cái đó, không đụng hàng không ai dành. Không ai dám dành, không ai cần. Revelio. Lớp quá trời đường đi dưới một kia trời. I've always said that travel broadens the mind. Mày nấu thương rồi hả họ? Vậy Ignatia Way Smith. Nói thiệt coi. Đấy, xong lớp thực vật. Thương đâu? Một hồi mày ói là tao nhét cho mày luôn ăn lại đó. Về đây. Revelio. Lumos. Lumos. Má hai bức tượng, hai bức tượng đồng có nhiệm vụ là canh gác, chán quá không biết làm gì, đứng nó ngưng ngang. Revelio. Lumos. My family's owl is getting too Revelio. Send us in the local pond. Quyết định cát. Mèo gỗ. So many letters arrive every Lumos. Revelio. Cái chổi gì? Cái gì đây? Broken broom chổi gãy. You can't imagine how inconvenient travel was before I invented Revelio. Lumos. Revelio. Goblin artifact. Cái này đi ra khỏi trường rồi, nên là tự phá rồi. Revelio. Má nó kêu nữa cái gì mà nhiều dữ vậy? Revelio.
Lumos. Revelio. Lumos. Revelio. Revelio. Lumos. Revelio. Hợp lý. Hai ông cái hợp lý vậy đi. Lumos. Một cái cây cạnh cửa sổ có con nguyên sư. Cái cây cạnh cửa sổ có con nguyên sư. Điểm đứng bên đài. Phải lại đây luôn. Nâng chiếc rượu. Revelio. Này là trường. Revelio. Lớp này lớp gì ta? Quay lại đây. Revelio. Biết chuyện rồi. Làm gì đây? Sleeping Dragon Starfield. Revelio. Lumos. Revelio. Mấy cái chỗ này quay lại là khám phá ghiền luôn. Mình xuống nhà mình không ta? Không. Bỏ qua luôn. Lại là cái Revelio. à, sau này có tàng hình thì mới lụm được. Nó thấy mình tới cái nó kẹp lại. Chưa tới đâu, phòng căn phòng bí mật này không tới được. Giờ đường còn lót nhiều lắm. Lumos. Revelio. Ủa, thì em là người kêu anh chơi với ai? Mình nói nghe cho nó bị cho nó bớt bị hiểu lầm được không?
Lumos. Có bình bông bên cạnh cửa sổ. Ở đây có thấy bức tượng Nghiên Ngư nữa đâu ta? Revelio. Có gì? Hả? Đúng rồi, có chứ. Tất cả luôn á. Mặc dù là hơi bị nhầm lặp tí, nhưng mà nó vẫn thể hiện cho mình thấy là bức tranh cử động. Tụi nó đang chơi nhà Beethoven đó. Tán. Trên đây phải không? Lumos. Cái chuông. Revelio. Sau này dịch chuyển nó đi, chắc chắn trên này sẽ có cái gì đó của nó. Gắn cái chuông lên đây nè, sau này gắn móc nó lên. Còn giờ thì chưa được. Ở đây có 8 cái chuông, sau này phải gắn 8 cái chuông lên, xong rồi đến chơi một bài nhạc nào đó. Rồi lên sân thượng luôn rồi. Revelio. Má, tay le. Từ từ bên này đi qua bên kia. Ở bên đây không có cửa, nghĩa là cái tầng này không có đường nào lên được ngoài trừ con cốc đó hết. Con mắt nè. Bao tay Ebony Club. Chưa chơi nha, game nãy giờ vẫn là chưa chơi nha, mới đi khám thôi đó. Nãy giờ mới phá rồi đó, chưa chơi gì hết đó. Đó mà đi nãy giờ còn chưa hết cái khuôn viên nhà trường nữa. Cái này không được. Nó vẫn là chưa thấy con bức tranh tự nhiên ngư. Đó, mình vừa tới cái nó nấp lại. Nghĩa là có một con bướm nó sẽ ẩn mình ở cái hướng nhìn đó, là ở ngay cái cửa sổ có bên cạnh có tượng nhiên ngư, mà đi nãy giờ quanh đó không thấy bức tượng nữa, không thấy bức tranh nữa. Nên là nãy giờ anh cứ kiếm cửa sổ anh chạy vòng vòng vậy. Không định hướng được luôn á, đã ngoài đời ta đi thôi. Không hướng được rồi. Những con người không biết hướng. Chứ mà thấy má vòng ra là không xong mà đã xong rồi. Handy resource indeed, your Revelio. I'm most pleased to be included. Nè, trường biến hình, lớp biến hình của giáo sư gì nè, giống lắm. Mình hiện tại giáo sư Phản. Bà này là giáo sư Wesley nè. Có bí ẩn đây. Mới vô game mà còn chưa chơi gì hết, level 4 rồi. Không, game offline. Nè, đam mê có mấy đứa nè. Người ta làm game trường học Hogwarts chứ không phải game con mèo. Revelio. Revelio. Off on another adventure, are we? Không, nãy giờ anh chưa đi làm nhiệm vụ, anh đi phá. Anh đang đi khám và anh đi phá. Nè, nhiệm vụ là 2 điểm màu vàng nè. Nó có chỉ cho mình biết cái chỗ đâu hay mình sẽ tự đi tìm. Cái hồi nãy là cái hint, cái puzzle thôi. Nhiệm vụ chính là kêu anh đi học nè, nó kêu anh tới lớp nghệ thuật đen tối với lại lớp charm nghệ thuật quyến rũ. Revelio. 2 lớp đó nãy giờ anh chưa tới, anh đi vòng anh phá không à. Lumos.
game mà, đâu có giờ đâu. Nhìn là biết là sau này sẽ có phép phục hồi thì mới ở đây. Còn giờ chưa được, đi chỗ khác khám tiếp. Cái này quay về sảnh chính nè. Revelio. Hả? Nè ra thế giới ngoài nè, map nó lót không nổi nè, lắm nè. Đấy, không biết quay lại đây mà. Rồi đó, đi đủ một vòng rồi đó. Anh đi đủ một vòng rồi đó. Giờ đi qua vòng khác, má ơi. Nó nhiều quá. Mới nãy giờ một tòa thôi đó, bên kia còn tòa nữa kìa. Đi học đi. Mình vô Hogwarts không phải để đi học nữa không? Vô Hogwarts là để đi ngắm cảnh. Nhảy được không? Nhảy rồi. Cái khu này là cái chỗ gì nè? Compass. No. Cái này là cây cầu ở giữa hai cái trường. Thì có cái đợt compass giữa Cuối đúng không? Là đó là cái này là giữa hai tòa nhà của trường. À không, là từ ngoài sân bay vô. Còn cái mà hôm bữa cái kia là nó bên đây nè, đây nè. Nè, nó là cây cầu này nè. Cây cầu duy nhất nối với thế giới bên ngoài. Còn về cây cầu này là cây cầu nối giữa hai sảnh trái phải của ngôi trường. Nó nãy giờ mình mới khám được có cái này thôi nè, mới khám được có khu này thôi. Mình còn phải phá quyển đóng này nữa. Ủa đâu? Không, nãy giờ mình khám được khu này. Giờ anh đang qua khu này. Ý kìa, nó đi trên tường kìa. Này là ninja rồi. Revelio. Rồi đó chứ. Bốn cái trụ này tương tác theo thứ tự là Revelio. Lumos. tương tác được. Không, nó có câu đố á. Bốn cái trụ này tương ứng với 4 con số này. Nước rồi, nước lọc á. Còn nhiều đường quá. Game 3A mà anh vô một ngày anh khám phá hết thì người ta làm game 3A chán chê. Đi cho biết chứ. Đâu phải lúc nào mình không được tới trường Hogwarts đâu. Mới có tụi nó bay ngang đầu anh. Mới nghe đứa nào cưỡi chổi bay phèo qua. Chưa, lớp mới ngày đầu đi học thôi mà chổi chiếc gì tầm này. Revelio. Nãy chưa gì mình có lấy từ 10 cho 15 rồi. Nè, cái sảnh mà Gryffindor giống sảnh đang chờ. Không muốn đánh à? Sạch đánh rắn à? Nó làm gì kìa? Mấy bức tượng nó cũng sống mà, lâu lâu mình lại nó sẽ chào mình hoặc là nó. What are you up to now? Nó giơ tay nó chào nè. Đó, thè tay đó, bỏ tay vô. Không biết nhà này. Nhà này nhà nào? Nó nói vậy thôi là đủ cho 100 tiền rồi nè. Má. Là gì? Không, cái này giống nhà Gryffindor thì tụi nó mặc áo đỏ kìa. Anh hả? Anh là Hufflepuff. Tụi nó mặc áo đỏ nè. Mình đang ở nhà này là nhà chung của Gryffindor. Đúng rồi, nhớ rồi, bên đó mới vô là nó xây cầu thang vòng nguyên đá học sinh đi ra mà. Cảnh mà đá học sinh đi ra không có xây tự. You should see your face. Revelio. Cái này là câu chuyện tiền truyện mà Harry đâu ra. Lúc này Harry còn chưa đẻ nữa. Ba mẹ Harry thì đang nghĩ là có thể thôi. Đâu cũng chưa được thành bí mật đây vậy.
Trời đủ. Đâu chui vô được cái phòng đó vậy? Rồi ra đây đã lâu vậy? Vẫn là nhà Gryffindor nhưng mà góc nào thì anh không biết. Ê, thấy cái góc này giống lắm nè. Mà chắc tự nhiên xưa nào ở đây. Revelio. Nó tự nhiên xưa ở đây chắc. Có lấy đủ gì đó. Potato. Revelio. Nè, cái toilet nè. Here I've come from the toilet bowl where she said I could swim. Did you practice mole? As long as we're only one time per week, I can plunge the boys' lavatory. Not for the meek. He tried to stop me, did rancorous carp. Sought to trap me, confine me inside of a jar. But he failed, as did his containment charms. So I took my revenge to wreak havoc and harm. It was granted my privileges be handsome indeed, or I'd fire up the cannon, and so she agreed. To draw up a contract with her, not with him, that if I behaved, I'd have one weekly swim. Whee! I'll get you for this. Nó đi đúng tự do luôn. Lát thôi. Nói trong người con ma không nhàn ở trong không? Có mấy đi vào cầu. Ô vãi liền. Toilet nha. Mà nó để đèn, nó để gói, nó để sách, nó dán chanh, nó để bánh kem. Trời ơi. Revelio. Chính thức lùi vậy nha. Má một nhà thôi, nhà Gryffindor để dành đi. Về đi học. Đó bài kìa. Đó. Khó gì cũng làm được. Tại sao vậy cháu? Đâu biết đâu. Cái này nè, em đặt vô đây nè. Cái nó cứng, cái này thì nó đẩy cái này vô. Tại vì cái này nó không có cái chốt ngang. Này có nè. Mà nó không có chắc. Mình gặp cái này nó không có chắc nè. Cái em đẩy này vô là nó rớt vô. Nó không có gãy nhưng mà nó rớt. Kệ Trâm, nó bay kìa Trâm. Bay mất tiêu rồi. Đó đâu rồi. Mới nghe dèo nữa. Đừng nó đi, ngồi nó bay. Đó. Tương tác thử coi được không? Lumos. Đó. Bức tranh con bướm không? Cái này là nó cho mình nhìn cái cảnh. Mình phải đi tìm cái cảnh này tại vì cái chỗ này là chỗ mà con bướm nó đang nhìn. Con bướm nó nhìn ra nó thấy cái này thì mình phải tới đúng cái vị trí này mình mới tìm được con bướm đó mình đem về đây. Một bức tranh kế cái cửa sổ. Nó chỉ là những cái puzzle nhỏ thôi mà.
vậy ta? Chắc giúp. Revelio. Có mèo. Toilet này là toilet giống cái toilet mà cái phần 1 mà có gã chằn tinh á. Cái con bự. Đó, cái toilet này thì giống cái đó nè. Toilet này tới Nước tự phun được. À, cái này bấm vợ cầu thì nước văng nha. Đủ. Cái chỗ hút thuốc của tụi Qua Harry Potter. Có hút Cái phần đó, cái phần 1 đó là tụi nó chui ra đây, tụi nó nấu cái thuốc biến hình á. Cái phần con rồng á. Phần 1 có phần con rồng cũng có nấu thuốc để cải trang nữa. Nó nói chung là nè đó. Giống như này, giống như trái chứ. Nè. Nó nói chuyện kìa. Beautiful poison. Có đứa nào nấu thuốc sắc đẹp trong đó? Revelio. Nè, nó nè. Đó, nghĩa là cái cảnh này đó, nó nhìn thấy cái cảnh này nè. Nè, bức tranh cái cửa sổ nè. Đó. Gặp nó xong, bỏ này lên, dắt nó về. Revelio. Nói chung là game này hơi bị nhiều ích ác luôn á. Game này là tìm mòn mỏi luôn. My friends and I like to spend our evenings watching the sunset from the Quidditch pitch. That's all the pitch is good for. Nè, lớp học nè. You can't imagine how inconvenient travel was before. Lớp mà anh đang đứng là lớp defense, nghệ thuật bóng tối. Mình sẽ học được lớp Levioso ở đây. Blue powder. Để anh chuyển ra ngoài cho mấy đứa nghe thêm tí âm thanh cho nó sống động. Đó, ứng bị ghi là bắt đầu nhiệm vụ nè. Stupefy. Is that all you've got? Bombard! Levioso! Professor Hecat! Perhaps you'd be good enough to blast each other to pieces in your own time. I get new students every year, but I only have one Hebridean black skull. It was a token from the Great Poacher Raid of 1878. No doubt you've heard of it. Now, you may be asking yourself how an old woman like me single-handedly took out the largest poacher ring in eastern Wales and lived to boast about it. Knowledge. To the wise, age matters very little. Today we will review a spell that has saved me from death at the hands of dark wizards more times than I care to remember. Levioso. Levioso? A levitation charm? Levioso! A surprised opponent is a weak opponent. Care to defend yourself, Master Pruitt? No? One thing I've learned as an unspeakable is the value of simplicity, especially in the heat of battle. Now, let's practice what we've just learned, starting with something small.
kịp thì là fail. Levioso. Now, let's try something a little larger. Cái gì đó bự hơn. À, thử combat luôn. Đây, đang chống tay. À, kỹ năng này nếu mà vô combat thì nó sẽ là kỹ năng phá khiên. Let us begin with the basic cast. See how the dummy deflected your cast. This time, cast Levioso first, then the basic cast. Remember, a surprised opponent is a weak opponent, as Master Pruitt so artfully helped me demonstrate earlier. Well done. Giáo sư. Very good, but the best way to practice is by dueling. We'll start with you two. Duelists, take your marks. Time for a proper Hogwarts welcome. Now, I want a fair duel using only Levioso, basic cast, and Protego. You may begin. This should be easy. You're good. How perceptive. There you go. Complicates things. Rather good at this, aren't you? I know. Lucky. Nothing lucky about it. Protego. Stupefy. Levioso. A perfectly executed Levioso. Đánh hai đứa phải bị lừa thôi. Cái thảm này văng ở cái thảm lần thua. Not bad for a beginner. You give as good as you get. Sebastian solo. Đó, nhà Lorin nữa kìa. Vẫn là I put you on the spot, and you rose to the challenge. Points to Hufflepuff. Thank you, Professor Hecat. Glad to have the opportunity to practice. If what I've seen today is any indication, we can expect great things from you. I demand excellence from my students. They are capable of achieving it, and they must achieve it. A classroom duel is one thing, but battling dark wizards, or as ever more likely, goblins, is a different kettle of Grindylows entirely. Understood, Professor. So, I'd advise you to keep practicing whenever you can. Perhaps Mr. Sallow will have some ideas for you. Again, well done today. I shall reach out soon with additional assignments. All right, that's enough spectacle for one day. Class is dismissed. I'd hate to face Professor Hecat in a duel. Oh, I'm not much for dueling. You dueled Sebastian. He's strong competition. Well done. Mấy nhìn NPC này á, mấy game khác thường là nó mất tích, trong game là nó đứng yên chỗ, còn trong này nó sẽ đi vòng khuôn viên trường luôn. Hồi sáng anh chơi nhà Ravenclaw á, là thằng này là mới vô là gặp này nói chuyện nè. Ông nội chế bơm thúi đi ném xung quanh. Còn nếu mà chơi nhà kia, nhà Nice work. thì chắc gặp thằng này. I enjoyed that. Well, that duel was quite something. Everyone will be talking about it. It was certainly good practice. Practice? It felt more like I was dueling an expert. Sebastian Sallow, by the way. Didn't expect a new student to be so deft with a wand. Then again, perhaps this wasn't your first duel. In fact, it was. Perhaps I have a knack for it. Be coy if you like, but I know better. Magic requires intention and talent. You know, you might be a perfect fit for a certain exclusive, unsanctioned dueling organization. Exclusive and unsanctioned. Count me in. Excellent. Knew I was right about you.
If you want to get the most out of your time at Hogwarts, you're going to need to break the rules now and then. Whether it's joining a secret dueling club or sneaking into the restricted section of the library, you just have to be clever enough not to get caught. Thank you, Sebastian. I'll keep that in mind. Good. Pleasure chatting with you. I'm sure I'll see you soon. Perhaps somewhere unsanctioned. We'll see if your performance today was sheer luck or actual skill. Look for Luke and Brattleby near the clock tower entrance, if you're interested. Till next time. Đây vào hai lót kỹ năng lót bích. Ba giáo viên nè, hai đứa bạn nè. Rồi xong lớp nghệ thuật hắc áo rồi giờ chúng ta qua Handy lớp resource nghệ thuật indeed. quyến rũ. Đó, nếu mà giờ mình thích đi nhanh á thì mình nhìn bản đồ nè, cái đường màu vàng đi đâu đi đó thôi. À, nó có cái bản đồ ở dưới. Có gì đâu thì đỡ. Đâu, hồi nãy anh không có đi cái này, anh đi là đi hết. Anh đi coi xung quanh đây có gì, có những cái gì. À đúng rồi. Đúng, chính xác. Professor Ronan tends to go on a bit. We sometimes have to remind Nó him. không có test mà vô, bạn ơi cho mình hỏi phòng này, lớp này, đi đường nào, không có. Rồi, nghệ thuật quyến rũ. Má không nọ. Nè, Ravenclaw nè. Here. Gryffindor. Behind you. There's an open seat here. Thank you. Hello, I am Nettie. Một đứa bạn để So you are the new student. Như con nhỏ này là con nhỏ diễn truyền. Have you met Professor Ronan yet? Shall we begin? Welcome to Year 5 of Charms. Now, this will be a crucial year in your education on the art of charm work, but I am confident that we will take hold with the passion and rigor requisite of such a challenge. Right, now, everyone, please open your textbooks to page 517. But before we begin, can anyone here tell me the difference between the incantations of the color change and growth charms? Anyone? Anyone? Hmm? I am afraid it is too late to study now. Mới đi học ngày đầu. My, the summer months must have really taken a toll on you all. By the looks of it, you all spent your holidays practicing Obliviate on one another. Do you even remember how to perform a basic summoning charm? Well, it seems that we are in dire need of review. Everyone get into pairs and take positions on opposite sides of the classroom. Now let's put those textbooks to use as the blunt objects you so believe they are, and take turns summoning them out of one another's hands. Only one book will be needed per partnership, Miss Dale. Thank you. Get into place now. À, đứng qua hai bên. That is not bad. You are a swift learner. I see a lot of potential, but remember, potential is nothing without practice. Keep at it. You might just rival Miss Onai here. Very good, everyone. That's enough of that. Well, as you all seem to have the basics down, and it is an exceptionally lovely day, I was thinking that we might have ourselves a little excursion outside for a spot of fresh air. After me. Nó vừa chân, tại vì em để thành ra em để dài chân được. Còn anh thích là anh thích để vuông cái chân của anh, thấy không? Chân anh phải vuông cái không? Không, mấy cái hiên là hướng dẫn trong lúc nó load game á. Kiểu là khi mà bạn làm cái gì đó bạn nên vậy đó.
những cái chip á, kiểu khi bạn muốn đi qua bên đó thì bạn nhấn nút đi. Ra đường rồi kìa. I've always found that fun goes hand in hand with mastery, as I'm sure the Quidditch players amongst us would agree. So, what better than a bit of sport to put our prowess with the summoning charm to the test, right? So why don't we have our newest student start us off? Thì cái trò này cũng vậy. Nhưng mà vấn đề là nó nhanh cái là mình sẽ dùng cái phép Accio á để mình dùng lực làm sao mình kéo cái trái banh nó vô cái điểm của mình. Very simply, cast Accio on one of the spheres and relinquish your charm at the last possible moment. Ứng để giữ Now, kéo. Think of this like gobstones, if you will. But instead of throwing the marbles out, you are summoned. That's it! Don't lose your composure. Splendid! Stay focused. Very good. Ứng số 4 thêm lần nữa để bỏ. Nãy giờ anh toàn buông ngón tay xong rồi. Nghĩa là ứng số 4 đi chụp. Very good. Points to Hufflepuff. But there's certainly no sport in playing without some friendly competition. Miss Onai, would you care to give our new student a bit of a challenge? Come on up. You'll be the blues just as before, and Miss Onai, you are playing red. Clear? Yes, sir. Mình là màu xanh. Rồi, trước đi bạn. Lady first. Nasta. Here we go. Nhưng mà với giờ là chơi đơn giản vậy. Chúng ta nó có thêm cái này nữa. Không rớt. That's it. Let us see this. Đó, nó cũng kéo để nó hút mình cái đó. Chị lớn này. There we go. Quite impressive. Watch this. Yes! A perfect score. Remarkable. 150 điểm, the perfect call. Let us make this a bit more interesting, shall we? Thêm một cái gì đó để cho nó tăng tính thú vị. Gì cả. Được rồi. I think we are well past interesting at this point. Nó sẽ đi qua đi lại liên tục. I'll say. Enough chatter. Focus now. You will need it. This round settles it all. Be sharp. That is how it's done. Here we go. There we go. Excellent control there. Let us see this. Thì thấy quen ta, né. Không lẽ nửa PC nó chơi dơ vậy? Yes! Cho quà này không, cái này mình có tỷ lệ cao là nó được quanh mình rớt. An toàn. Thắng rồi không?
Nicely done. Lên treo lên hình ảnh của game sớm thì ra nó là trò đầu tiên. Very good, both of you. Well done. Đó, xong rồi phòng học thứ hai đó. Ngày học 2 lớp. Thì nhiệm vụ game nó kêu mình làm gì mình làm đó thôi. Không, mình thích mình học hết. Vấn đề là giáo viên không dạy. Class is dismissed. Gather your things on the way out. Good game back there. I must admit, I think I underestimated you. Took me weeks to become proficient with Accio. Took weeks for me to get anything right when I transferred here. It gets easier, I promise. That's good to hear. It's a lot to take in all at once. To put it lightly, I remember how I felt when I first arrived. I transferred here from Ouagadougou just before my 4th year. My mother received an offer to teach divination here. Before I knew it, we had left Uganda and were halfway around the world at a new school in a new country. Is Ouagadougou a castle like Hogwarts? Its address is Mountains of the Moon. It is not so much a castle as a beautiful edifice carved out of the mountainside. I remember the first time I saw it, the mist was so thick I could hardly make out anything at all. And then it just materialized before me, this enormous school that seemed to be floating in midair. It's nice to learn about another wizarding school. Thank you for asking. I do miss Ouagadougou, but I am glad to be here at Hogwarts. Ah, I think Professor Ronan wants to talk to you. Better not keep him waiting. Until next time. Of course, you can use a word if you would. If you're so inclined. Well, you'd be You using wanted it to on speak with clothing, me, to be Professor? precise, Betty. I did. You know I it's going to trust work your on first charms lesson lived up to expectation. Well, an outdoor competition wasn't exactly the lesson I was expecting, sir. What charm is there in the expected? You did well, managing to best as gifted a student as Miss Onai. Thank you, Professor. I enjoyed the match. Miss Onai is always a fierce competitor, though I sense that she is a bit distracted of late. Now, Professor Weasley has asked that your professors give you instruction outside of the ordinary curriculum. Expect to hear from me soon regarding a special assignment that I am preparing for you. Rồi, Complete Main Quest 1/4 kìa. Đó, vậy là mình học được 2 phép mới. Leviosa với Accio. Revelio. Hello there. You're the new student, aren't you? Vui chưa? Vui dữ chưa? A beginner's guide to transfiguration for mine. Revelio. Thì tương tác lại vuốt đầu gãi cổ. I enjoy divination. Chưa biết tiền để làm gì ý máu. And then the werewolves joined the goblins in the uprising. Werewolves, where were you? In the Goblin Rebellion of 1752. And by the end of it, the Minister for Magic was Albert Boot. No, it wasn't. Oh, what fun! I won't say my goodbyes. I shall cheer for the boy who says you're telling I'm not lies. telling lies, Peeves. It was Albert Boot. Cái này nó là một cái đố gì đó. It was Basil Flack. Ooh, fight, fight! It's a bold attack. Was the minister a boot or the minister a flack? Thì tới thành 5. Stop it, Peeves. You'll get us in trouble. In trouble you will be, but you can't give Peeves a smack. She says it's a boot, and he says it's a flack. Peeves, enough. You'll get us all detention. And you're both wrong anyway. It was Hephaestus Gore. It wasn't Boots and it wasn't Flack, but you're all in trouble with Professor Black.
Rồi 3 không thì 2 là con ngựa. Cái này nó không có con ngựa. Vậy là sau này sẽ có một cái gì đó nó cho mình biết những cái biểu tượng này là số bao nhiêu thì mình mới làm bài này. Nè, 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10. Anh cho là con ngựa là số 2 nhưng mà chiếc xí ngầu này không có ngựa, ngựa nằm bên này. Số 2 3 0. Coi kìa 100 cộng hả? Nó không biết, chưa biết nhưng mà câu đố này cứ để đó đi, sau này giải. Rồi. Revelio. Lumos. Leviosa. Ủa? Nói là phải gì biến mất đi rồi. Lumos. Nói đủ miệng. Nói chung là sao được. Nó dãy ra. Tao mở cái bóng ra nó cạp. Tối ngày chơi. Revelio. Nó thù chứ nó không có cạp đâu. Con này tao biết nó không có cạp. Yeah. Đi hồi lên sân thượng luôn rồi mọi ơi. Bóng ma. Bóng ma cái ông rơi đầu á. Cái ông mà giống cái ông mà trong phim tối ngày bay ra đầu nơi người nơi cầm vàng vòng á. Revelio. How nice to see you, my young Lớp phim friend. văn nè. Lớp này trong phim không thấy nói tới nhiều lắm. Có tiếng nhưng mà không phải ở đây. Ở cái tiếng chuông đó là cái tiếng của cái mà anh đang tìm đó, cái ẩn á, mấy cái tấm sớ ẩn á. Với lại game này chắc cũng mấy năm rồi. Sương mù. Black is without a doubt the worst Lumos. Hành lang. Cái này chắc chỉ có trên sân thượng thôi. 1.600.000. Giờ đô đang chắc chị giá 1.700.000. Đây, nó ở đây. Nó sẽ ở đây. Triệu mấy mà chân. À không, tầng trên nữa. Phải. Cái kính đó nó nhỏ xíu mà. Vậy ở trên nữa. Trên đây thì quá cao rồi, trên đây thì nó rộng quá. Nè. Lumos. Xuống rồi. Cái này thì đền chơi mấy đứa. Không nha. Chân. Đây nó không tiền bình, ai nó mình ngồi coi nó tiền bình. Kêu đi thì nó không tiền bình. Đúng rồi. Tại vì mấy đứa không biết được khi nào nó quay. Còn anh khống chế được, anh giống như kiểu là tâm lý chuẩn bị trước. Thường mà mấy này muốn không tiền định á, điên chuột chạy. Thì bình thường lắm nhưng mà cứ vậy nè. Đừng, mấy cái này nó cứ quay là mấy đứa chóng à. Leviosa. Leviosa. Cái level xài này giống như là nó bay nên là không xài phép bay được. Thế giới này. Nhưng mà vấn đề là thế giới này không phải là thế giới để không mà là thế giới cho mình di chuyển theo nên là đó, cái bài tiếng chuông này. Vì cái ngọn núi bên cạnh Hogwarts kìa. Rồi nó xây bay lên đi nè, trường Quidditch nè. Sân Quidditch chứ. Một bình không đủ không, cái rượu cần này nó hao nước quá. Kìa. Rồng hay gì bay kìa. Chim cú dê ngựa. Không biết, không quen gì á. Cái sơn này quen lắm nè. Sơn ngoài này hả? Sơn Quidditch á. Không. Cái
khung này nè, cái chỗ mà chỗ ông chết á. Đúng rồi, ông Dumbledore chết trên này, còn thằng Harry trốn như này nè. Revelio. Nè đó, Harry đứng đây nè. Rồi ông chết ngoài đó, đó chỗ Dumbledore chết á. Rồi giáo sư Snape. thì mình nói sao nó không được. Leviosa. Accio. Lumos. Không có những cái Revelio. phải dùng đúng phép nó mới mở đúng không? Trường hợp phép thuật mà. Em phải tới đúng địa điểm, em xài đúng phép nó mới tương tác được. Rồi nhắm mắt đi hai đứa. Rồi, xuống tới rồi. Good thing Professor Weasley takes her own theory. Không tao la, tao mặc sức tao la, tao cũng la, tao vừa la tao vừa tôi kêu mở mắt ra đi bà, vui lắm. Xong mấy người nghĩ là tôi. I've always said that travel broadens the mind. Rồi, đây là Đi cái chém không bà, đi cho biết. sai quét đó. Mở ra sai quét để lấy thêm kinh nghiệm với lại kia nè. Nè, sai quét này là gặp thằng Glucon Butterfly là hồi nãy thằng kia nó hướng dẫn á. Đây, còn cái này là đi gặp thằng Wesley After Class. Là Wesley kìa. Rồi, nhiều lắm, cái họ mà, cái đó là cái họ mà. Thì đó hiểu cái anh của đâu. Hôm nay tụi nó chưa có đẻ. Ba của Ron. Thì ba của Ron thì có thể. Đó, gặp bà giáo sư này. What about the room, Professor? I was thinking the same thing, Deke. Perhaps you could help. Oh, excuse, Deke. Ah, there you are. I trust your first classes went well? They did, Professor. I heard as much from Professors Hecat and Ronan. Seems Professor Fig taught you quite a bit during your brief detour near... what was it you said? Some ruins? I'd wager there's a good deal more to your travels here than what you've told me. Isn't there? Nothing more, Professor. I see. Like trying to get a sonnet from a streeler. Regardless, you must continue to build upon what you've learned. In that regard, I've asked your professors to help hasten your progress with some extra assignments. Professor Ronan did mention something about that. In fact, Professor Ronan will meet you outside momentarily to assign your first one. Now, regarding the trip to Hogsmeade I mentioned earlier, we've arranged to replace the supplies lost on your way here, including seeds, potion recipes, and spellcrafts. Thank you, Professor. And Mr. Ollivander will connect you with the perfect wand. You've managed your classes well with a borrowed wand, but you'll find the magic you cast with your own wand to be far superior. I'm eager to get to Hogsmeade. Very well. I'd like you to make your first visit to the village with a classmate. Help you get your bearings. Perhaps Sebastian Sallow or Natsai Onai. I've noticed you spending time with them. Còn bữa mình vô shop là tiền nè, mua đi. I'd like to go with Sebastian. Glad to hear it. Mr. Sallow is a capable young wizard, and he knows the area. He'll keep you well clear of any of Victor Rookwood's undesirables en route. Rookwood? A rather unsavoury local. Best to avoid him and his associates, including his right hand of sorts, Theophilus Harlow, if you can. Once you've finished Professor Ronan's assignment, your friend will meet you at the castle doors. No time to waste. The sooner you complete your work, the sooner you can enjoy a butterbeer at the Three Broomsticks. Revelio. Nói chuyện với giáo sư Ronan để nhận được cái công thức đầu tiên, xong rồi sau đó đi học lớp quyến rũ, học cái phép Reparo để
Crafting. Ok. Livestream trực tiếp. Ah, there you are. You have a new spell to teach me, Professor? Indeed I do, and an exceedingly useful one at that. The mending charm, Reparo. Fixes things right up, makes a broken object good as new in the blink of an eye. It seems as if that might come in handy. More frequently than one would imagine. As Professor Weasley mentioned, I am not the only one who will be teaching you spells outside of class in an effort to catch you up with your peers. A number of your professors have agreed to do so as well, but first, each shall ask that you complete a few preliminary tasks to hone your magic. I have arranged some for today. See them through and then report back to me. We will have you casting Reparo in no time. I'll start on the task right away, Professor. This is the right area. I wonder where the flying page is. Ở đây có cái một Revelio. Lumos. Một cái tờ giấy công thức. Ok, mình tự tìm. Revelio. Got it. Những trang giấy Flying page must be around here somewhere. Brilliant. Đó, có 25 trang giấy đang bay lơ lửng trong viên trường thu thập. I trust the preliminary tasks. I completed the assignments, Professor. Marvelous. You clearly know your way around basic charms. Let us give the old mending charm a try then, shall we? Remember to be deliberate in your enunciation and movements. I want to see some vigor. Now, wand at the ready. Yes, sir. Remember, your wand is a conduit of your magic. Mấy cái vuốt bụa đó là đúng thao tác của phép luôn á. Đó, cứ cái gì hư bấm cái là nó sửa lại hết. That's it. Very good. If you would like to practice mending something, have a go with that broken statue in the alcove by the water. It allegedly symbolized heartbreak. Perhaps a jilted lover thought it too accurate and lashed out. Nicely done. Works like a charm, doesn't it? Đó, chính xác. Bấm cái repair cái là nó hoàn chỉnh lại liền luôn. Rồi, xong. Hả? Cái gì? Người ta biết luôn hả không? Người ta biết là sẽ có những đứa gì trong chân vậy á. Something quite satisfying about using the mending charm, isn't there? Không, cái đó cũng là motion á. Nó lăn là đúng cái vị trí đó luôn. Repair. Nó đi lên lại đúng vị trí đó luôn. Có ở cái đầu này. Lăn đi nè. Hết đà xong lăn về. Ủa không nha. Mỗi lần lăn mỗi khác. Repair. Chỉ có cái đầu cái đầu lăn bên kia. Nhưng mà lúc lên á thì anh nghĩ là nó giống nhau, nghĩa là nó không phải giống nhau mà lúc mở bay á tới khi nó tụ lại hết thành nó định á. Là nó ráp lại. Nó có reverse, nó cứ đưa hết về xong rồi từ trên đó nó hạ thẳng xuống thôi. Motion ăn gian bỏ mẹ ra. Đá lúng tà le tùa lưa. Có cái gì đó đây. Lumos. Không phải tàn hình đi vô bụi em. Revelio. Rồi gì đó. Đi làm gì vô. Ý. Tôi đi lấy cái
ra ngoài trường rồi nè. Màu vàng. Mua con ngựa là anh nghĩ tới khi mà em được ra thế giới ngoài rồi nó mới show cái con ngựa đó cho em. Well, fancy meeting you here. Hello, Sebastian. Ah, my new charge. I'm told you're in dire need of supplies, and I'm to accompany you into Hogsmeade for them. Is this your first foray into the village? It is. I haven't left the castle since I arrived. Well, I shall endeavour to be the very best of guides, then. Hogsmeade's a charming little place, self-contained too. We should be able to find you everything that you need. Shall we? Này tao đang mê cái playlist của ông này chưa? Quá đẹp trai mà biết nhạc hay với thơ. Dính bản quyền. Nhạc không biết. Thì ông đánh bản quyền không? À không, cho mình ra ngoài và đi nhìn cái khuôn viên rồi quyết đi thôi. Kìa, nó đánh bóng mềm kìa. Rồi nó đứng đánh bóng mềm kìa. I was glad Professor Weasley asked me to join you today. Cầm cây gậy trong cái chậu quyết đi á, nhưng mà tập đánh banh. Of course. You bested me in a duel. The way I see it. Không tương tái được. À, nhìn nó kìa. Nói người ta nói. Rồi cái khuôn viên, cái môi trường này nó xây được thôi là nó xây dựng được cái môi trường này thôi là nó đã đủ được kia, nó được chia rồi. Speaking of Weasley, she seems to have taken quite a shine to you. Has she? That's nice to hear. I'm still surprised that a professor would entrust me with anything, given my detention record. Spend a lot of time in detention, do you? Just enough to keep me well-rounded. Giờ mới là khám phá trường thôi nha. Khám phá xong cái trường sau này ra ngoài khám phá cái vùng này. Speaking of detention, this trip to Hogsmeade might have saved me from one. Bao la luôn. Glad I could be of service. Madam Scribner, the librarian, was on the hunt for me, Ở trong đây có một as is cái mà often trong the phim case. ít nói tới nữa kìa. Cái Professor Weasley came to retrieve me, and I was able to convince old Scribner that I had somewhere to be. Nó cào riết mà giờ cái ghế không muốn hư mà nó muốn hư. So how did you manage to get on the librarian's bad side? Well, I suspect it's a matter of differing opinions. She thinks I shouldn't be allowed in the restricted section, and I, on the other hand, am inclined to disagree. Oh, just one moment. This is an excellent spot to gather lacewing flies. They're pretty to look at. If you stew them long enough, they make a powerful potion ingredient. Được 3 lọ lacewing fly. Mấy con bọ bay. Chứ không phải là cỏ. Merlin's beard from the Forbidden Forest. Look. Merlin beard. What's going on? Có đứa bắt nạt. See for yourself. Quite a sight, isn't it? Nó bay kìa. You certainly don't see that every day. Mấy con nhiên gì đó. Poppy's already seen the hippogriffs. Griffin gì con. Absolutely. Mấy con ngựa nhưng mà gì đó. To the left is the Forbidden Forest, out of bounds to all students. Hence the name. Precisely. They think it's too dangerous. I think they need to have more confidence in our defensive abilities. Đó, rồi tới